Đầy rẫy 1 tỷ tờ tiền giấy đó, con đốt cái phước của mình rồi, bởi vì tiền bạc chính là phước. Nếu con đốt tiền là con đốt phước, một ngày nào đó con sẽ không có tiền ăn, có trở thành nghèo đói nhất trên đất nước Việt Nam này. Xin chào cô chú anh chị và các bạn đến với kênh của con. Chúc cô chú anh chị và các bạn một ngày nhiều niềm vui, hạnh phúc và an lạc. Hôm nay con có xem một clip rất là hay và con muốn chia sẻ clip này đến với cô chú anh chị và các bạn cùng xem. Cùng xem với con nhé. Hồi xưa mình mê đốt giấy tiền vàng bạc lắm. Tại vì mình nói là đốt xuống dưới cho ông bà có xài, mà lên chùa ghi xin cho ông bà con mau siêu thoát. Nếu mà siêu thì có ở dưới đâu lãnh cái tiền đó. Như vậy mình làm chuyện gọi là gì? Mâu thuẫn phải không? Xin Phật cho ông bà con lên trển, mà năm nào cũng đốt giấy xuống dưới cho ông bà xài. Hỏi đốt chi vậy con? Đốt cho ông bà ở dưới xài. Vậy con muốn ông bà ở dưới hay muốn ở trên? Muốn ở dưới thì khỏi ghi tên cầu siêu, mà muốn ghi tên cầu siêu thì khỏi đốt giấy nữa. Hiểu được cái đó rồi, cái mê lầm của cái đốt giấy đó nó không còn nữa. Nếu mà cho rằng đốt vàng mã mê tín thì nhang đèn mê tín hết, trái cây mê tín hết, ba cái gì đem cúng đó mê tín hết. Bỏ vàng mã thì bỏ hết mấy kia đi. Tại sao chỉ là lọc ra vàng mã là mê tín? Bởi vì dựa vào một số những cái người không hiểu cho nên họ nói đó, rồi cái chúng ta nhảy theo. Tại sao chúng ta phải bận lòng về những chuyện đó? Chúng ta phải xác định cơ bản nhất vàng mã là lễ nghi, chứ không phải là mê tín hay là chánh tín gì hết á. Cúng là phải có lễ nghi. Giờ cúng để cái bàn trống dọc về, không có bông trái nhang đèn hoa quả, không có vàng mã gì cúng gì hả? Giờ cúng đi, tôi chỉ có cái tâm mà, tôi sống bằng chân lý cái tâm mà mốt nội bà nội mày chết mày làm y vậy đi, mày đem cái tâm ra nghe, mày đừng có mồ mã, mày đừng có mai táng, mày đừng có bất cứ cái hình thức gì hết trơn nghe, mày sống cái tâm mà. Xem xong clip, mọi người thấy sao à? Bài giảng của thầy Thích Pháp Hòa và thầy Thích Phước Tiến là đều nói về vàng mã. Thầy Thích Pháp Hòa nói mọi người muốn đốt vàng mã xuống dưới cho ông bà có tiền xài, nhưng khi lên chùa lại cầu cho ông bà được siêu thoát. Nên thầy Pháp Hòa nói mọi người đang làm một cái chuyện rất là mâu thuẫn. Thầy Thích Pháp Hòa nói tiếp, vậy thì mọi người muốn cho ông bà xuống dưới hay là lên trời? Vì muốn ông bà xuống dưới thì nên đốt vàng mã và khỏi cầu siêu cho ông bà nữa. Còn muốn cầu siêu cho ông bà lên trời thì đừng đốt vàng mã nữa. Đó là bài giảng của thầy Thích Pháp Hòa. Còn bài giảng của thầy Thích Phước Tiến, thầy Thích Phước Tiến nói đốt vàng mã là không phải là mê tín. Vì nói vàng mã là mê tín thì trái cây, nhang đèn và các đồ cúng đem lên đều là mê tín cả. Và thầy Thích Phước Tiến nói tiếp, bỏ vàng mã thì bỏ tất cả những kia đi luôn đi. Vì vàng mã chỉ là lễ nghi thôi, mà cúng là phải có lễ nghi, chứ vàng mã không phải là mê tín. Còn theo mọi người thì như thế nào ạ? Nếu mọi người đồng quan điểm với bài giảng của thầy Thích Pháp Hòa thì để lại comment là thầy Thích Pháp Hòa. Còn nếu mọi người đồng quan điểm với thầy Thích Phước Tiến thì để lại comment là thầy Thích Phước Tiến. Còn riêng con thì con thích bài giảng của thầy Thích Pháp Hòa, vì thầy Thích Pháp Hòa nói chuyện dễ nghe hơn và logic hơn. Còn bài giảng của thầy Thích Phước Tiến á, khó nghe. Thầy Thích Phước Tiến nói như kiểu áp đặt vậy, có cái kia là phải có cái nọ, và nói những cái câu sau rất là bực tức. Thầy dùng những cái từ như bà nội, ông bà nội mày. Tại sao đi tu mà chúng ta dùng những cái từ như vậy? Đôi khi chưa bàn tới chuyện đúng và sai trong bài giảng, nhưng trong bài giảng thầy không dùng những cái từ chợ búa như vậy. Nó giống như cái kiểu không vừa lòng thầy thì thầy sẽ dùng những cái từ nặng lời và khó nghe như vậy. Theo suy nghĩ của con, cái ngày cúng của ông bà đó đâu nhất thiết là phải đủ đồ kia, có đồ nọ. Vì ý nghĩa của ngày cúng là để tưởng nhớ người đã khuất, là ngày tất cả dòng họ gần xa, bà con hàng xóm láng giềng tập hợp ăn một bữa cơm để thiết chặt tình đoàn kết, tình nghĩa hàng xóm lại với nhau. Vì vậy trong những cái món đồ lễ nghi khi cúng, cảm thấy cái nào có ý nghĩa thì giữ lại, cái nào không cần thiết thì chúng ta cũng nên bỏ qua. Và con cũng thấy cái phong tục đốt vàng mã thì nên bỏ qua. Vì mọi người nghĩ đi, chúng ta bỏ ra một cái số tiền để mua giấy vàng mã, mà trong khi đó tiền vàng mã làm từ những cái giấy bỏ đi
Đôi khi chúng ta không biết nó có bẩn hay không, nó có sạch sẽ hay không nữa, rồi chúng ta lại đốt đi, mà không biết ông bà có nhận được hay không. Mà chắc là không nhận được rồi, vì đó là phong tục thôi, chứ làm sao mà nhận được. Còn có nhiều cái gia đình có nhiều tiền, nên mỗi lần cúng cho ông bà đốt rất là nhiều vàng mã. Vậy mỗi lần đốt như vậy á thì rất là phung phí và gây ô nhiễm nữa. Thà để cái số tiền đó tặng cho bà con nghèo khổ, khó khăn thì còn thấy ý nghĩa và thực tế hơn. Và sau đây con sẽ chia sẻ một clip rất là hay cho cô chú, anh chị và các bạn cùng xem để hiểu hơn nguồn gốc đốt vàng mã xuất phát từ đâu. Cùng con xem nhé. Người Tàu đã dạy cho dân tộc mình và để lại cho dân tộc mình cái sự mê tín dị đoan sâu đậm đến độ chúng ta không nào rời bỏ được. Con tưởng tượng người Tàu rất là thông minh. Tất cả những gì mà họ viết lại, họ để lại dân tộc mình sau 1000 năm nô lệ giặc Tàu là những sách vở đến bây giờ 98% chúng ta đều sử dụng, đôi khi sử dụng quá đáng, chưa bao giờ viết lại được điều gì. Bởi chúng ta không có, bản thân người dân tộc Việt Nam không có Phật giáo. Từ khi mà tiếp nhận Bắc Tông từ ở Trung Quốc về đây, chúng ta sống theo biểu lộ theo cái nghi thức mà họ để lại cho dân tộc của mình. Mà đại đa số chúng ta đều bị mê tín dị đoan. Người Tàu rất là thông minh, họ lụm giấy dơ khắp nơi về, họ tái chế ra thành giấy. Tái chế giấy từ xưa tới giờ. Họ lấy tiền đó rồi bắt đầu họ cho mình cái đầu là ba mẹ mình chết, rất là nghèo nàn cho nên cần thêm tiền vậy. Chúng ta lấy tiền mặt đi đổi cái giấy đồ dơ để đốt cho ông bà của mình. Thứ nhất là ông bà mình bị gạt, thứ hai là hửi đồ dơ ung thư phổi chết lần thứ hai. Từ vì á, tụi con không hiểu giấy đó từ đâu. Xù là người ở gần bên chợ lớn, Xù rất là hiểu. Họ lụm giấy dơ tầm bậy tầm quạ ngoài đường, họ tái chế lại rồi họ lại đổi tiền mặt. Họ rất là thông minh. Đừng có tưởng rằng là mình đốt từ giấy hưởng được, chưa chắc. Đệ tử thầy ở bên ở Pleiku Gia Lai Con Tum á, nó đốt từ 4 giờ chiều đến 12 giờ đêm. Công an phải tới bao giờ cho nó sợ cháy nhà. Mà nó đốt một tiền tỷ đó, trong khi tiền tỷ đó mình làm được bao nhiêu? Bao nhiêu trẻ em nghèo đói, không quần không áo, không cơm mặc, không cơm ăn áo mặc, khắp nơi trên đất Việt Nam vẫn còn đầy rẫy. 1 tỷ tờ tiền giấy đó, con đốt cái phước của mình rồi. Bởi vì tiền bạc chính là phước. Nếu con đốt tiền là con đốt phước, một ngày nào đó con sẽ không có tiền ăn, có trở thành nghèo đói nhất trên đất nước Việt Nam này. Quý đệ không tin thì cứ làm đi rồi sẽ thấy trong đạo nói cái gì. Tiền bạc chính là phước đức mình có từ ông bà để lại, từ phước đức mình sống. Mình mới có tiền có bạc, mình làm sống an lành hơn, đầy đủ hơn huynh đệ của mình. Nhưng không phải giờ đó mình đem đi mình đốt đi. Người ta rất là thông minh để lấy tiền thiệt của mình đốt tiền giấy. Để làm cái gì? Để mua phước à. Đừng có hòng mà mua được cái gì hết á. Mình đang đốt phước của chính bản thân mình đó. Bây giờ huynh đệ muốn tiếp tục đốt phước cứ làm đi. Trong đạo chúc huynh đệ may mắn trên con đường tu học nha. Thấy có phước không? Có lợi không? Chẳng lợi lạc gì hết á. Trung đạo không có đả phá bài bán nha, chúng mà nói thẳng sự thật luôn á. Huynh đệ tiếp tục muốn tạo phước bằng cách đó, đừng có mơ lấy gạo nấu thành cơm, lấy đá nấu thành cơm là chuyện làm gì có. Muốn tạo phước đó, nhưng những gì mình làm đây nè, làm hết cho nên ba tánh sanh, có nhiêu làm nhiêu. Không phải mình làm để vay nợ mà làm không, làm bằng cả con tim sức mạnh mình dành cho dân tộc của mình á. Mình làm tròn bổn phận anh em với anh em là báo hiếu chư Phật rồi. Bởi vì phụng sự anh em bá tánh sanh chính là báo hiếu chư Phật. Không phải mấy ông đã chết cần mình đâu, mấy người ông Phật còn sống đang cần mình đây nè. Mỗi một vị Phật mà làm việc cho anh em bá tánh là báo hiếu các ông Phật này nè, ông Phật này nè, rõ không? Xem xong clip thì mọi người hiểu hơn tiền vàng mã có nguồn gốc từ đâu rồi đó. Nó xuất phát từ người Trung Quốc. Thầy Thích Trung Đạo nói người Tàu dạy cho chúng ta mê tín dị đoan và không thể nào rời bỏ được. Người Tàu người ta gom góp giấy bỏ rồi về tái chế ra vàng mã, và họ đánh vào tâm lý ba mẹ ông bà của chúng ta khi mất rất là khổ nên cần tiền là vàng mã để chi tiêu, nên chúng ta lấy tiền thiệt mua vàng mã từ họ mà họ tạo ra từ giấy bỏ đi về đốt cho ông bà. Nó vừa phí phạm vừa gây ô nhiễm. Thầy nói tiếp, thầy có một đệ tử ở Kon Tum đốt vàng mã từ 4 giờ chiều đến 12 giờ đêm mà công an tới bao vây vì sợ cháy nhà luôn. Thật sự cái số tiền của chúng ta làm ra là mồ hôi nước mắt của chúng ta, nó cũng rất là khó, và đó cũng là phước của chúng ta. Vậy mà chúng ta đem số tiền đó đi mua vàng mã làm từ những cái tờ giấy bỏ đi rồi để đem về đốt. Thật sự chúng ta đang đốt phước của chúng ta. Nó vừa mất phước, vừa vung phí và gây ô nhiễm, chẳng mang lợi ích gì cả. Tại sao chúng ta không có đem cái số tiền đó mà giúp những hoàn cảnh khó khăn, giúp những trẻ em thiếu cơm ăn áo mặc? Những cái việc làm như thế
thật đáng quý biết bao, mới đáng được trân trọng làm sao. Như hiện nay người dân miền Bắc đang chịu ảnh hưởng của sự tàn phá của cơn bão số 3 có tên là Yagi, gây thiệt hại rất là nhiều, lên tới hàng ngàn tỷ đồng. Nhiều người dân mất nhà, không có nhà có cửa, mất luôn người thân và cần sự giúp đỡ chung tay của các mạnh thường quân trong nước. Con cũng mong mọi người hãy hướng về miền Bắc, người dân miền Bắc mà trích ra một chút ít tiền, coi như nhịn uống cà phê vài ngày, nhịn uống trà sữa vài ngày, để ủng hộ bà con đồng bào ta vượt qua khó khăn này. Nếu mọi người không biết ủng hộ bằng cách nào thì hãy lên mạng, vào Google tìm số tài khoản của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam là nó ra. Con làm clip này cũng không vì mục đích kêu gọi từ thiện cho riêng ai, vì con cũng trích ra một số tiền nhỏ để ủng hộ cho người dân miền Bắc thông qua số tài khoản của Mặt trận Tổ quốc. Có vẻ đó là một nơi đáng tin cậy nhất hiện nay. Con cảm ơn cô chú anh chị và các bạn rất là nhiều. Chúc cô chú anh chị và các bạn một ngày nhiều niềm vui, hạnh phúc và an lạc. Hẹn gặp lại cô chú anh chị và các bạn ở video tiếp theo.